Chào bạn, chủ đề của video hôm nay là được tổng hợp từ nhiều vấn đề của hội viên, bao gồm Nhà Tống có mang lại ảnh hưởng gì cho Trung Quốc, biên chế của các triều đại Trung Quốc là gì, thể chế Nhật Bản là gì, vân vân. Những vấn đề ở trên có thể được tổng hợp lại thành một mạch lạc là vì một cuốn sách Nhật Bản. Đó là Nhật Bản mà bị Trung Quốc hóa, lịch sử văn minh xung đột nghìn năm giữa Nhật Bản và Trung Quốc của tác giả Yuna Wajum. May mắn là có phiên dịch tiếng Trung cho nên mình có thể đọc được. Cuốn sách này có một quan điểm rất thú vị, đó là Nhà Tống là quốc gia cấp tiến nhất trong lịch sử. Tại vì mô hình quốc gia Nhà Tống rất tương tự với quốc gia hiện đại, cụ thể là có chính phủ tập quyền và thị trường tự do. Và trong lịch sử Nhật Bản có nhiều lần muốn học theo mô hình Nhà Tống nhưng đều thất bại, vì vậy hình thành một mô hình quốc gia khác biệt gọi là mô hình Edo. Edo là thành phố mà Mạc Phủ cuối cùng đang ở, tức là Tokyo của ngày xưa. Nội dung cụ thể là có chính phủ phân quyền và xã hội phong kiến và cuộc hiện đại hóa của Nhật Bản thực ra là thành công học theo mô hình Nhà Tống, nhưng mà đồng thời vẫn chưa thoát ra mô hình Edo. Thật ra cuốn sách này là gia đình độc giả đều là người Nhật Bản, cho nên sử dụng thuật ngữ là mô hình Nhà Tống và mô hình Edo để trình bày quan điểm. Nhưng mà mình cũng đồng ý nhiều nhận thức của tác giả. Mình cũng thấy cấu tạo nhà nước của Nhà Tống rất tương tự với quốc gia hiện đại, tức là không có tầng lớp quý tộc cố định, hoàn toàn do bộ máy công chức quản lý quốc gia. Nhưng mà đó là một hiện tượng sinh nộ, tại vì nó muốn làm sức việc của quốc gia hiện đại trong tình huống là không có kỹ thuật hiện đại. Tiếp theo, mình sẽ giải thích cái mà gọi là mô hình Nhà Tống và mô hình Edo là gì. Hy vọng các bạn quay hết rồi có thể xét lại ưu điểm và khuyết điểm của quốc gia hiện đại một cách sâu sắc hơn. Các bạn có biết không, nhà khoa học xã hội vĩ đại Max Weber từng có nói rằng tiêu chuẩn của quốc gia hiện đại là nhà nước có thể độc quyền bạo lực, chỉ có nhà nước có thể hợp pháp sử dụng bạo lực. Cho nên nếu có một quốc gia có xuất hiện quân đội tư nhân mà không nghe theo điều khiển của nhà nước thì nó sẽ bị coi là một quốc gia thất bại. Đối với phương Tây phải đến thế kỷ 18 mới làm được điều đó. Cùng 1.000 năm trước, Nhà Tống đã muốn làm rồi. Cụ thể là trước Nhà Tống, chủ tịch Trung Quốc là chấp nhận rằng trên xã hội địa phương có ngày tinh hoa quân sự sở hữu bộ đội tư nhân, cho nên nhà nước không thể độc quyền bạo lực. Còn sau Nhà Tống thì triều đình không chấp nhận nữa. Chúng ta biết rằng trước Nhà Tống, Trung Quốc là thuộc về thời đại phong kiến, đặc trưng là có tầng lớp quý tộc, họ phải trưởng thành trong sự huấn luyện quân sự giống như samurai của Nhật Bản và hiệp sĩ của châu Âu. Trong lùng nhẹ, quý tộc phải học lễ nghĩa, âm nhạc, toán học và thơ pháp, cũng phải học bán công và cưỡi ngựa. Khi đó đa số quý tộc đều có phong địa. Khi có chiến tranh, quý tộc sẽ chiêu tập nông dân ở phong địa, tạo nên quân đội lên chiến trận. Có thể nói rằng, nông dân phong địa là bằng với bộ đội tư nhân của quý tộc. Đó mới là ý nghĩa chân chính của ngũ binh ư nông. Đến khi Xuân Thu chiến quốc, chế độ phong kiến sụp đổ, các chư hầu quốc tập quyền hóa, dần dần tiêu diệt thế lực quý tộc và trực tiếp bổ nhiệm quan lại thống trị địa phương. Nhưng đó cũng không thể tiêu diệt hết người tinh hoa quân sự và bạo lực tư nhân ở địa phương. Trong quá trình sụp đổ của chế độ phong kiến châu Âu là có thế lực bourgeoisie nổi lên trước, sau đó phối hợp nhà vua tiêu diệt quý tộc, tạo nên một bộ máy nhà nước rất mạnh mẽ. Trong đó, bộ máy nhà nước mạnh mẽ và xã hội thương nghiệp thịnh vượng là một sinh đôi. Tại vì nếu thương nghiệp không phát triển thì nhà nước đi đâu lấy thuế. Nếu bộ máy nhà nước không mạnh mẽ thì người ta đi đâu xin bảo hộ lợi ích. Còn Trung Quốc thì không có quan hệ sinh đôi này, cho nên bộ máy nhà nước tuy rất tập quyền nhưng không đủ sức mạnh độc quyền bạo lực, cho nên cũng phải chấp nhận hầu tộc ở địa phương có nuôi dân bộ đội tư nhân. Trong nhà Hán, những công chức và tướng quân cấp cao đa phần là xuất thân từ gia tộc công thập hay là có quan hệ gần gũi với gia tộc công thập, họ đều có nuôi dân bộ đội tư nhân ở địa phương. Đó gọi là bổ khu, bù trì. Họ là bằng với gia nô của hầu tộc, không cần đánh thuế cho chính phủ. Khi những hầu tộc được giao nhiệm vụ chỉ huy quân đội nhà nước, bộ đội tư nhân của họ sẽ làm lực lượng quốc đối để kiểm soát quân đội nhà nước khổng lồ. Cụ thể là họ sẽ bổ nhiệm gia nô thân tín làm sĩ quan trung cấp và hạ cấp. Tại vì đa phần binh lính nhà nước là tạm thời được chiêu tập từ nông dân, nếu không làm vậy thì sẽ không thể xây dựng một hệ thống chỉ huy nhất quán. Đến Nhà Tống có một chế độ đặc biệt gọi là phủ binh chế. Trong video hồi trước mình cũng đã có giới thiệu rồi. Thế lực quốc đối của Nhà Tống là tập đoàn Quan Lũng. Chính là vì họ có bố trí một nhóm người tổng trú ở khu vực Quan Lũng, trong khi bình thường họ làm ruộng. Khi có chuyện thì sẽ đi làm binh lính, họ là hộ khẩu quân nhân chuyên môn. Tư cách quân nhân là cha truyền con nối, cũng là một biện pháp ngũ binh ư nông. Quý tộc Nhà Tống chính là gia tộc lâu dài xuất thân từ họ. Và những quý tộc cũng có nuôi dưỡng bộ đội tư nhân,
tạo nên phe phái trong triều đình giống như tập đoàn Thanh Hóa của nhà Lê.